Và giới thiệu với các bạn cây thước cặp điện tử đặc biệt. Cái này chuyên dùng để đo bên trong, và đặc biệt là để đo cho các cái bình răng loại lớn. Thì mình đi tổng quan sơ qua tí xíu về cái thước cặp này. Thứ nhất là về thang đo của cây này là tới 300. Độ chính xác của nó là 0.01. Thứ thông thường mình nhìn vẫn thấy. Ngàm cặp nó nằm ở đây. Thì cái này nó có đặc biệt là hai ngàm cặp này nó đều di chuyển cả. Mình có hai cái chốt ở đây, hai chốt để tháo này ra. Đây là một cục di chuyển. Đó, hai cái đều di chuyển sang hai bên. Cái thước cặp nó sẽ nhà sản xuất người ta chế sẵn ở đây cái đường cong chỗ này và chỗ này của cái ngàm cặp, chỗ này nữa, để mục đích để mình ngồi đứng đối diện mình có thể cầm như thế này, để mình di chuyển cho nó dễ. Đó, hai ngón trỏ mình sẽ cắm cặp vào đây. Đo như sau. Đây, mình sẽ đo, khi mình đo bên trong mình sẽ di chuyển cả hai ngàm luôn cho nó dễ, khác với cái thước cặp khác. Thì trong tình huống đây là một tình huống mà mình đo bên trong. Cái ngàm ở đây là cái chỗ mấu của cái ngàm, cái kiểu chỗ này mình cũng có thể thay đổi được tùy theo nhu cầu sử dụng của mình. Mục đích để đo cái khe cho nó dễ. Mình bật nguồn lên đi ha, on này, kéo ra này. Đó. Nhà sản xuất người ta cũng sản xuất cũng rất là nghiên cứu rất là kỹ. Khi mà hai ngàm cặp như này thì có một cái ngàm nó di chuyển rất là dễ là cái ngàm này. Đó. Cái ngàm có màn hình này nó di chuyển rất là dễ, còn cái ngàm này mình cũng di chuyển được nhưng nó có vẻ nó sẽ xít hơn, nó chặt hơn. Mục đích là chỉ để một cái di chuyển linh động nhất. Khi cái nào cần hai cái thì cái này mình sẽ chủ động di động hơn. Và mình có thể khóa cố định ở đây, khóa cố định nó xuống, ví dụ ở vị trí này khóa cố định này, mình đẩy cái này vào đây, sát vào đây, rồi mình bấm zero để cho nó về zero. Như vậy thì cái vị trí nào của cái điểm tựa này nó cũng có thể mình có thể đặt giá trị zero được. Rồi mình kéo cái này qua là đo. Đó là trong trường hợp đo trong. Thứ này là sản xuất tại Đức luôn. Khung của nó toàn bộ cái khung này, khung trượt, thanh ray trượt này là bằng nhôm. Ở trên đây nó sẽ có một cái điểm để cho mình tinh chỉnh, có một cái nút tinh chỉnh ở đây. Giả sử đây mình sát vào đây rồi, đó là mình tinh chỉnh. Đó. Tinh chỉnh ở chỗ này, như cái vít này, cái vít tinh chỉnh. Rồi mình sẽ khóa cứng vào đây lại. Đó. Có thể giới hạn mặt sau của cái thước, mọi thứ đều cố định hết. Và chúng ta nếu không có đụng chạm gì, chúng ta không cần thiết gì cả, chúng ta không cần phải tháo các cái vị trí vít này, bởi vì nhà sản xuất người ta khi sản xuất người ta giao cho mình thì người ta đã fix cố định ở đây, do người ta hiệu chuẩn rồi nên mình không cần phải điều chỉnh gì cả. Pin, cái chỗ thay pin đó chính là cái chỗ này. Có 4 con ốc ở đây, mình dùng cái tô vít dẹt để mình mở cái mặt này ra và mình gắn pin vào đây. Họ có cái chỉ dẫn ở đây. Để thang đo thì mình có thể chuyển sang thang đo hệ inch hoặc cái mét. Nó có chức năng reference tức là cái chức năng mà mình có thể đo liên tiếp hai vị trí được. Ví dụ như ở đây đi, mình về không này, và mình kéo qua đây, rồi mình bấm vào đây là mình kéo tiếp, nó sẽ chạy tiếp như vậy. Thước nhìn rất là chắc chắn. Hay nhất là cái chỗ mình cầm như thế này, nó khác hoàn toàn với cái cây thước đo phổ thông, đo loại thông dụng như cái cây này. Cái ngàm của nó là cái ngàm cố định như thế này. Ngàm này cũng có thể là nó bén này, cũng có thể là đo cho rãnh được, đo cho đừng khe được, nhưng mà nó sẽ ở một vài thang đo thì nó sẽ chuyên dụng. Cái này nó sẽ chuyên dụng cho đo bén răng hơn. Cái ngàm có thể mình có thể chọn cái đầu ngàm nó rằng nhọn hoắt như thế này cũng được. Ở nhà cái ngàm này, cái kiểu ngàm như nào mình có thể chọn được khi mà mình mua, và chỉ chọn được một lần duy nhất. Nên lần sau khi mà mình muốn thay đổi cái kiểu ngàm thì mình sẽ phải đặt hàng lại cái đầu ngàm thôi, chứ không cần thiết phải đặt toàn bộ cả cái thước. Chuyên dụng để đo cái bánh răng như này, bánh nhông như thế này. Đây là cái này.
nhìn rất là đẹp, cũng tương đối nặng. Trọng lượng của nó là 1 kg, sao cảm giác có vẻ hơn ký. Nhà sản xuất họ cho mình một cái hộp đựng khá lớn như thế này, mình có thể để vào đây, rất vừa vặn và có tài liệu hướng dẫn sử dụng đi kèm. Trên đây họ ghi rất là nhiều chữ, rất là nhiều các thông số liên quan đến ngàm cặp, thì khi các bạn sử dụng các bạn có thể đọc cái này, hoặc có thể bạn coi bản dịch ở trên website my.vn hoặc pinatool.com cũng được.